Nếu review không cắt ghép, ai mà nhiều dầu vậy? Thêm hiệu ứng cho bẩn hơn. 321, kính áp tròng ngầm mỗi ngày, lại bẩn đến thế này. Dùng máy rửa áp tròng này. Rửa phát sạch bong. Làm thử nhé. Soi UV cho hiện cận. Cận đâu ra? Thôi vậy, cọ áo len đi, lấy ít lông dính vào, được không nhỉ? Đẹp rồi đó. Máy này rửa sạch mà, lông rung nhẹ là bay. Đổi đèn đi. Chưa đủ nổi. Giảm sáng xuống chút. 321, cận mắt thường không thấy. Cận Gojoki, máy có đèn UV. Vừa rửa vừa soi sạch. Làm mạnh hơn, rửa nhẫn luôn. Cho giống tiệm vàng. Giống tiệm trang sức. Nhận sáng bóng luôn. Sao không ra cận nhỉ? Tiệm chỉ rửa sạch thôi, đâu có ra cận. Bôi ít phấn mắt lên tay. Đổi nước rửa thành tẩy trang, lát sẽ sạch ngay. 321, cận trình nhuận cũng sạch. Giờ bôi phần với Masikazer lên. 321, lên đầy mỹ phẩm. Rửa cái sạch hết luôn. Nước còn trong veo mà. Bôi phấn trước đi. Đổi sang lên mới. Rửa sạch cả mỹ phẩm luôn. Vẫn còn dính. Đợi, đừng để dính lên. Giờ giống rồi. Daisy lại lên nhé. Không dính nữa. Rồi, 321. Để tôi làm. Ủa sao vậy? Sao không chạy nữa? Hỏng luôn rồi. Review đầu tiên Daisy hỏng máy. Điên thật. Nếu bờ là ngờ review không cắt dựng, cho chút dầu em bé vào kem nền nha. Lát quẹt một cái chắc chắn đều ok. 321 bắt đầu. Đúng là cọ nền không vệt hay không? Quẹt tới đâu một tới đó. Xấu quá. Dùng màu huỳnh quang đi. Giả quẹt 321 bắt đầu. Quẹt ra đều và thiệt ra. So với cọ thường chẳng phải cũng đều à. Ê, cắt lông cọ cho rõ hơn chút đi. Ok, 321 bắt đầu. Quẹt ra đều và thiệt ra. So với cọ nền thường, toàn là vệt cọ, kiểu gì vậy? Đánh nền không cần tán ra à? Ok. Nói lông cọ tốt đi. 321 bắt đầu. Vì lông cọ gặp nước sẽ khép lại. Phải ấn mạnh vào nha. Gặp nước là khép lại. Rồi sao? Nước với kem nền giống nhau à? Kệ đi. Dùng màu dầu chứng minh mút đi kèm dễ dùng. Ngay cả mút đi kèm này, ấn một cái. Ê, quên rồi, phải xử lý màu dầu trước. Phải thêm chút dầu mới có hiệu ứng đó. Bước này mới là chìa khóa để bóng loáng. 321, ấn là đều, ấn là đều. Ấn kiểu gì cũng nói được ha. Chỉ vậy thôi à. Dù ngâm trong kem nền, mình cứ vỗ như này. Cắt ra cũng không. Ăn nền no luôn, nhưng nền không lên. Dùng lớp phủ sơn móng tay cách ra là không hút nền. Mèo à, nhớ làm lại cái màu dầu đó cho giống lúc trước. 321 bắt đầu. Dù ngâm trong kem nền, mình cứ vỗ. Cắt ra cũng không hút nền. Cái này cứng như đá là sao vậy ha. Nếu review không cắt chép, sao máy hút muộn lại nóng bốc hơi được? Đổ nước nóng luôn đi, nhanh. 321 quay. Không cần chườm nóng, máy siêu âm tự làm nóng ra. Nghe nói hút sạch mụn đầu đen, mụn ẩn. Daisy luôn nào. Cứ cạo thử xem. 321 quay. Siêu âm dung đẩy hết bẩn ra. Đâu rồi? Có gì không? Da đỏ hết rồi. Đương nhiên mà. Đợi mũi bớt đỏ đi. Hết rồi. Bôi lớp kem này lên mũi. Lúc cạo, kem sẽ bị kéo ra. Nhìn y như mụn đầu đen. Ồn quá. Cắt đi. Đằng nào cũng diễn. 321 quay. Cạo nhẹ. Bẩn ra hết luôn. Giờ tới màn cạo mụn ẩn. 321 quay. Ngoài ra còn cạo da chết nữa. Mụn chán cạo một cái là hết. Chưa ra. Mạnh lên, cạo thêm cái nữa. Mê mơ. Không ra được. Làm mụn giả đi. Kêu mi như cũ. Được rồi. Cạo một cái. Ra cả sô-cô-lơ. Đổi sang chế độ đầy tinh chất. Vừa đắp móc vừa cạo. Ồ gì? Cạo hết tinh chất rồi. Móc còn chẳng dám chạm. Làm chưa khít thôi. Để mình chỉnh lại. Thử nhé. 321. Sao chẳng thế?
Khô rồi à? Đổ tinh chất lên máy, lúc cào sẽ không khô. 3, 2, 1 quay, vừa đắp vừa cạo. Da hấp thụ tinh chất hơn. Hấp thụ cái gì chứ? Chán đỏ hết rồi. Giờ kéo nửa mặt, nói là nâng cơ. Ha ha. Nhìn đã thấy đau. Căng hết ra. Dùng thật cũng vậy à? Ừ, thà lấy tay mà sắc còn hơn. Đưa chai lotion đây. Cho đỡ mà sát. Hậu kỳ kéo một bên mặt nhỏ lại. 3, 2, 1, đổi sang chế độ nâng cơ. Ấn rồi kéo lên. Nâng lên luôn. Mặt gọn tới mức khỏi cần giảm cân. Không thật. Nếu Ji không cắt ghép, Tesi miếng dán mà còn phải tự bóp ngực, không thì nhìn chẳng thấy hiệu quả. Thấy khác chưa? Nhanh lên nào. 3, 2, 1 quay, không cần giảm cân vẫn gây hẳn. Đây là miếng dán nâng ngực. Tesi chống nước, chống mồ hôi luôn. 3, 2, 1 xịt nước trước. Tay ra. Keo dính cực chắc luôn. Rồi lắc thế này. Thiệt luôn hả? Lắc mãi không rớt. Để tôi chỉnh lại. Được rồi. 3, 2, 1 xịt nước. Đổ dầu. Dán vào rồi lắc mạnh vẫn không rơi. Người ta bảo loại khác ôm ngực kém. Khác gì đâu. Đổi miếng khác đi. Được luôn. 3, 2, 1 so với loại khác. Độ cong lớn hơn. Dán vào là ngực đẹp ngay. Nhìn vẫn chưa đủ. Ra nền trơn quay đi. Hậu kỳ kéo vai rộng hơn. Độn vai thêm đi. Độn hết vào luôn. Ha ha ha. Rồi bóp eo nữa là đẹp. 3, 2, 1, bà đi đổi hẳn luôn. Đụng thử nha, cơ mọc cả sau lưng à? 3, 2, 1 dán vào. Mặc áo bó cũng không lộ. Không lộ kiểu gì thì tự mọc đó. Còn xa được nữa. 3, 2, 1, vai trần cũng không thấy. Dùng xong rửa nước luôn. Vẫn dính. Được đấy. Không sao, quét thêm keo mi là được. Đổ bớt nước đi. Để khô đã. Được rồi, cầm lên. Rửa nước xong. Vẫn dính như thường. Chơi vậy luôn hả? Ha ha. Muốn biết mấy món đồ quân sự trên mạng là cần thật hay là đồ vô dụng thì phải ra ngoài trời nóng Tesi thực tế. Mình vừa Tesi xong, nóng quá. Đầu tiên, thứ mọi người quan tâm nhất là chống nắng. Tóm lại là 90% chỉ chống cháy nắng, không chống đen da. Loại thật sự chống cháy nắng, chống đen da, chống mồ hôi, cảm giác da còn ổn thì chọn kit chống nắng nhãn xanh này. Đáp án chuẩn, chất kem lỏng nhẹ, lên mặt thoáng, khô màng nhanh, da dầu cũng không bí. Ai dễ ra mồ hôi thì muốn giữ chống nắng nên bôi lại mỗi 2 đến 3 tiếng. Bôi dày hơn chút, nhưng không bón đâu. Có người nói nó dễ làm vàng cổ áo, mình chỉ muốn nói. Trời ơi, mặc đồ quân sự thì vàng xanh kệ nó. Phơi nắng cả tuần nửa tháng, mình chỉ cần không bị đen thôi. Còn lót giày bằng băng vệ sinh gì đó. Năm 2025 rồi mà còn quảng cáo. Vô dụng nha. Đứng lâu vẫn đau chân, còn bí tới hôi chân. Muốn đứng lâu đỡ mỏi, mua miếng lót nâng vòng chân tốt chút. Có đỡ lực, có đàn hồi. Không tới mức bước trên mây, nhưng chắc chắn tốt hơn không lót. Hoặc lót băng vệ sinh gây hôi chân. Xịt giấy đê tân, xịt xong sẽ không có cái mùi rẻ tiền. Trộn giữa nước hoa với hôi chân, nó khử mùi khá thật. Nhưng không được xịt lên da nha. Ai mồ hôi nhiều, dễ có mùi. Có thể mang xịt khử mùi. Nói trước nhé, xịt khử mùi không phải để bạn không ra mồ hôi, mà là khi bạn đổ mồ hôi, nó hút và trung hòa bớt mùi. Nên đừng chọn mùi quá phức tạp. Như chai Nivea trắng hồng này. Mùi thơm nhẹ, khá tự nhiên. Né hết mấy miếng dán chống muỗi lên quần áo. Nếu bạn thật sự rất hút muỗi, xài thẳng nước hoa xua muỗi đi. Bôi chống nắng xong xịt toàn thân 3 lớp mà vẫn bị đốt hoặc trên người dễ nổi mẩn vì nóng thì mang thêm một chai lăn giảm ngứa Muhi. Ngứa chỗ nào chấm chỗ đó. Rượu rất nhanh, ném miếng dán chán, không chống mồ hôi đâu. Cọ qua cọ lại còn làm trôi chống nắng chán. Miếng dán làm mát, quạt đeo cổ, kẹo ngậm họng, ban ngày giáo quan không cho mang đâu.
Tối về thì bật điều hòa, bật quạt, uống nước đi. 3 món này tập quân sự xong vẫn dùng tiếp được. Còn cả đống chai lọ gội đầu tắm rửa này, thật sự không cần. Nhiều nơi tắm quân sự chỉ có 10 phút, thậm chí chỉ có 5 phút. Sữa rửa mặt loại vừa rửa vừa tẩy chống nắng. Rửa mặt là sạch chống nắng. Xà phòng tắm Doctor, Bojan gội đầu, tắm người, tẩy chống nắng 3D. Một lần là xong. 2 chai này làm sạch rất mạnh. Bình thường không khuyên dùng, rất hợp lúc tập quân sự. Vào nhà tắm trà qua trà lại cũng sạch. Dù gấp mấy cũng đừng dùng khăn giấy tẩy trang. Da phơi nắng cả ngày đã đủ yếu rồi, còn lấy thứ này kéo qua kéo lại, cẩn thận hỏng hàng rào da. Skincare chỉ cần đồ dưỡng quen dùng, thêm một hũ gen nhà đam là đủ. Hũ này bình thường thật ra chẳng thần thánh, nhưng trong mấy ngày quân sự, dùng để làm mát mặt, dưỡng ẩm cơ bản. Vùng da khô đỏ nóng trên người cũng bôi được. Năm nào cũng có video đồ phải mang khi quân sự, nhưng thật ra đồ thật sự dùng được cũng chỉ có nhiều đây. Còn món nào mọi người từng bị dụ mua rồi phải bỏ không? Ra bình luận 8 nhé. Nếu review không cắt ghép video. Trường lâu vậy, chắc lạnh đủ rồi nhỉ? Lau nước trên mặt trước đã. 3, 2, 1, phần nén mát lạnh vừa chạm ra. Diễn kiểu gì đây? Ý tôi là không ai thấy cái này vô lý à? Hả? Phải làm lố mới khác đối thủ. Về quay cảnh hút dầu thôi. Bảo là có công nghệ hút dầu 3 lớp, nên hút dầu cực nhanh. Nhanh là bao lâu? 1 giây mới được chứ. Cái bánh phấn này mà. Nén chặt, khe hở ít. Hút từ từ thôi. Nghĩ ra rồi, giữ nguyên góc máy. Quay trước lúc chưa có dầu, rồi quay cảnh nhỏ dầu, đảo thứ tự lại, thêm hiệu ứng mờ. Nhìn như hút hết dầu luôn. 3, 2, 1, công nghệ hút dầu 3 lớp. Hút dầu trong tích tắc. Thế Z cũng hút được. Rồi cũng hút được. Hãy hút luôn tôi đi. Thôi, dầu dìm hàng loại thường. Phấn thường dùng 2 lần là vón. 2 lần sao vón được? Quét kem nền lên bánh phấn. Phấn ướt trộn với phấn khô. Ấn vài cái. Thế là vón ngay. Miếng này dùng 3 năm rồi. Đừng lộ miếng mút nhé. 3, 2, 1, khác hẳn phấn thường. Dùng 2 lần là vón cục. 2 lần vón thế này. Đem khuấy bê tông à? Thôi, bảo vẫn giữ độ bóng nền. Lại còn cùng loại bột xịn. Canh đúng điểm bắt sáng. Ấn nhẹ một cái. Trước giờ toàn lì mà. Giờ lại phải bóng. Bôi ít lotion lên mút. Vì lotion nhiều dầu hơn, đánh lên là bóng ngay. Đánh gì cũng bóng hết. Nhớ ướp mặt mút xuống nhé. Lật lên, lộ màu mút là hỏng. Hiểu rồi. 3, 2, 1, nhìn điểm bắt sáng. Ấn nhẹ thôi. Độ bóng vẫn còn nguyên. Giờ dìm luôn phấn thường nhé. 3, 2, 1, bột mịn hơn phấn thường. Nhìn bằng mắt chả khác gì. Cho thêm tí bột năng vào. Hạt to hơn ngay. Cứ làm vậy, quan trọng là ai biết đâu. Ê, chơi game đi, phủ lớp phấn trên đi. Lát nữa mới giống, so sánh là thắng chắc. Tôi ngộ ra rồi. 3, 2, 1, bột mịn hơn phấn thường. Giờ thì hiểu rồi. Mát thì dùng đá, hút dầu thì dùng hiệu ứng, vón thì tự tạo. Mua về chỉ để bám bụi.